FLC HaLong. Đầu tiên hai on cách cờ khoảng 3 gia. Số 9 sân FLC Hạ Long. Đây là hố 12 33 115 hia. View về vịnh Hạ Long. Có mình cứ ngắm giữa thớt rồi chỗ của mình xuống ấy. Chắc bộ à? Anh chi bộ? Anh cứ bắt đường ngang thôi. 4, 5, 6, 7, 8. Ui giời, chạy khó. Yeah,